Yes, slowly. Thật là chậm nhỉ. Slow. One place only. Very good. Yes. Yes. No. Comes out. One side is enough for today. Okay. Next time we can try another. Không phải cả cái dây đều chọc vào giữa, chỉ được dùng cái dây là nó chọc. Rồi. Không sao được. À, biết triệt để. Now you know how to do it.